Mẹ mời. Trích đoạn người tình trên chiến trận 3. Chánh nguyện mời đạo song ca cùng với chánh nguyện. Mời cả nhà cùng nghe. Người tình trên chiến trận 3. Chánh nguyện mời đạo song ca cùng với chánh nguyện. Mời cả nhà cùng nghe. Không biết khi tôi giết ông rồi có ai khóc ra ông không? Không biết. Vậy thì tôi sẽ khóc. Cô nương, tại sao? Tại vì ông là người đàn ông. Mặt tôi mà không có vẻ lắm sai ai khiếp sợ. Nên tôi nghe như có một thứ tình cảm mang mang vừa nhen nhúm ở trong lòng. Vừa như là tình yêu một phần riêng mình.
mọi người một con đường. Tôi nghĩ rằng tình yêu sẽ sáng bằng tất cả, nhưng yêu kẻ thù là phản bội quê hương. Hình như tôi chưa biết tên ông. Cổ Thạch Xuyên, còn cô nương A Khắc Thiên Kiều. Cổ Thạch Xuyên, không biết khi rời khỏi nơi đây trong lòng ông có còn chút gì dương nhân. Còn riêng tôi, Thiên Kiều, dây nợ của nàng. Tại sao nàng không để cho ta được chết? Cậu thật chuyên, ông vô tình lắm. Điện Kiều ơi, ta đã trót nguyện dân đời chỗ quê hương chúng ta, làm sao trong trọn nỗi bình yên để nhìn màu xanh của lá, màu tươi tắm của hoa và màu mắt đẹp của nhân tình. Ca đắp chặt răng kết lìa đoạn tơ tâm sự cho vợ dùng tan tành. Hoàn cảnh hôm nay còn biết làm sao khác khi nàng xem ta như một kẻ không quen. Mai một đây vừa chiến trận ta sẽ gặp lại nhau, và biết đâu sẽ có người rục nhà, kẻ còn lại rồi sẽ cúi đầu thương tiếc, giúp mặt cho người tình trên chiến trận nhiều. Trời ơi, chúng ta sinh ra chỉ là những con người vô tội, tại sao chiến tranh giết chết mộng yêu luôn? Cậu thật chiên, tôi muốn được nghe ông nói một lời rằng ông đã yêu tôi và còn yêu tôi mãi mãi. Tiên Kiều ơi, dù ta có nói vạn lần như thế cũng chỉ là cơn gió thoảng chung nắng hồng trên đỉnh núi mù sương nghi, rồi ngàn mây lốp lốp sẽ văng văng xua cơn nắng nhỏ ngủ triền miên công trở dày. Cũng như tình yêu của chúng ta đã bừng lên trong bóng chớp, rồi kẹp kín lạnh lùng trong giấc ngủ thiên tôi. Tiên Kiều ơi, dù ta có nói yêu em, và dù cho mai mốt này chiến tranh không còn nữa, thì em cũng trở về quê hương mong cầu, để ta còn lại băng quân nhìn theo khúc bóng ngư hồng. Cậu thân chiên, ngày trước tôi nghĩ rằng tôi sẽ khổ, nào ngờ buồn bã lắm phải không em? Nhưng và bây giờ tôi đã khóc.
buồn mà chi. Làm sao em nhớ hương lời buồn đời, là môi mắt phai hồng. Góc chi hỏi ai, tình tựa như nước trôi qua cầu. Tình đã bay xa như nơi mây cuối trời. Đời sắc xe bồ thôi đành xa cách thiên thu từ đây. Nửa chúng máu hòa rốt hồi nắng độc, dòng máu của thiên kiều đã lúc lưu trong huyết quản của thập chiến. Tình đôi ta rồi cũng đành vĩnh biệt, dòng máu này xin trả lại cho ai. Có thật chiên ơi, nợ quân trong giây xin trọn đời cách như. Dù nắng nở ơi lạnh lùng xa là, xin hãy giữ cho tôi những giọt máu tinh khôi nguyên vẹn ở trong người. Trả máu cho tôi là ông trả cả cuộc đời. Nếu như ai sự hy sinh của tôi hoàn toàn đòi dù phải cao gấp lên bao nhiêu, ông đừng dội xem tôi người xa lạ. Đừng dội khinh tôi dù tôi là người mong cổ. Đừng thù ghét tôi cho nên lắm tội tình. Đòi xong rồi trả cho tôi. À đất tiên triều ta rõ rằng ta không trả nổi, rồi nợ sẽ nói tiếc quan kiên mà cao dời chất chồng. Nhưng ít ra ra máu của tôi và ông đã chảy chung một dòng. Hoàn toàn hưởng ích không chút tình gì với kẻ đã yêu ông. Nếu mai này đất nước có bình yên, nàng về với quê hương với cát vàng xa mà, ta sẽ nhớ mãi một người con gái nho đã dâng trọn tim yêu khi trận chiến chưa tàn. Mà tôi đã gửi trao trong từ chim tương ngô, đòi lại hơi ấm tình yêu và hơi thở mà ông đã gây mượn của tôi sang sẻ cho người. Tôi chưa thấy quên ông mà ông đã phụ tôi rồi. Tôi yêu ông yêu mùa xuân đầy nắng ấm, có tiếng
cành hoa xinh không hương tiếc chậm lòng. Hay quá, cảm ơn Thiên Kiều đã song ca cùng với Chánh Nguyện. Cảm ơn cả nhà mình đã cổ vũ cho hai ca sĩ.